Xin chào tất cả quý vị. Khi mà chúng ta nhắc đến những bộ phim về đề tài chiến tranh tại Việt Nam, từng để lại ấn tượng sâu sắc đối với khán giả trong thập niên những năm 1980, lịch sử của điện ảnh Việt Nam không thể không nhắc đến tác phẩm điện ảnh mang tên Ván bài lật ngửa. Bộ phim Ván bài lật ngửa với nhân vật chính trong phim là Thiếu tá Nguyễn Thành Luân. Đây là nhân vật được chuyển thể từ nguyên mẫu có ngoài đời thật của một người anh hùng, một liệt sĩ. Đó chính là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Đại tá Phạm Ngọc Thảo. Ông là một nhà tình báo xuất sắc của Quân đội Nhân dân Việt Nam, được cài cắm sâu trong bộ máy tối cao của chính quyền Sài Gòn, thời kỳ Mỹ và Ngô Đình Diệm. Ban đầu, bộ phim dựa trên tiểu thuyết mang tên Giữa biển giáo rừng gươm, được nhà văn Trần Bạch Đằng viết trong những năm đầu thập niên 80 với bút danh là Nguyễn Trương Thiên Lý. Tác phẩm này nói về cuộc chiến đấu của những người điệp báo hoạt động trong lòng địch. Đồng thời, tiểu thuyết này cũng được nhà văn Trần Bạch Đằng chuyển thể thành kịch bản cho bộ phim điện ảnh dài 8 tập mang tên chung là Ván bài lật ngửa do đạo diễn Khôi Nguyên, tức là Lê Hoàng Hoa thực hiện. Bộ phim từ khi ra mắt đã hoàn toàn chinh phục được khán giả với những nhân vật đã đóng đinh trong lòng khán giả mê phim như là Nguyễn Chánh Tín, vai thiếu tá Nguyễn Thành Luân, và nghệ sĩ Thương Tín, vai thiếu tá Vọng. Với những thành công vang dội của bộ phim Ván bài lật ngửa, nhà văn Trần Bạch Đằng chuyển ngược từ phim sang tiểu thuyết, lấy tên Ván bài lật ngửa và xuất bản tác phẩm này vào năm 1986. Và ngày hôm nay, trong video này, tôi cùng với tất cả quý vị sẽ đến thăm nơi an nghỉ của liệt sĩ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Đại tá Phạm Ngọc Thảo trong nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh. Trong lịch sử tình báo của thế giới đã lưu danh rất nhiều điệp viên huyền thoại, nhưng mà nhiệm vụ của một nhà tình báo cách mạng Phạm Ngọc Thảo đã làm cho đến nay vẫn được coi là có một không hai. Ông không phải là một tình báo viên đơn thuần chỉ thu nhập và nắm thông tin. Nhiệm vụ của Phạm Ngọc Thảo là trèo cao, leo sâu vào bộ máy tối cao của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa để tác động, thay đổi chế độ. Ông từng trực tiếp đạo diễn và tham gia hàng loạt vụ đạo chánh làm rung chuyển và gây mất ổn định trong chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trong những năm 1964, năm 1965. Thậm chí, cả khi bị Việt Nam Cộng Hòa bắt và tra tấn đến chết, Đại tá Phạm Ngọc Thảo vẫn không lộ được tung tích của mình. Mãi đến sau này, khi ông được truy phong, người ta mới biết đến ông là một tình báo viên chiến lược xuất sắc của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Và trước khi mà chúng ta đến thăm mộ phần của cố đại tá, chúng ta cùng tìm hiểu về tiểu sử cuộc đời hoạt động đầy huyền thoại của một nhà tình báo chiến lược Phạm Ngọc Thảo. Phạm Ngọc Thảo sinh ra trong một gia đình Công giáo truyền thống quê gốc ở Long Xuyên, cho nên ông còn có tên là Albert Phạm Ngọc Thảo. Mọi người thường gọi ông là Chính Thảo vì ông được sinh thứ 9 trong gia đình. Cha của ông là cụ Ashran Phạm Ngọc Thuần, cụ sinh năm 1882, qua đời năm 1970. Cụ là một địa chủ lớn ở Nam Kỳ, có quốc tịch Pháp. Mẹ của Phạm Ngọc Thảo là bà Martha Nguyễn Thị Giai. Cụ sinh năm 1883, qua đời năm 1963. Đây là một gia đình giàu có ở miền Tây Nam Phận, với hàng ngàn mẫu đất và vô số các căn nhà rải rác khắp ở lục tỉnh Nam Kỳ. Cụ Thuần có quốc tịch Pháp, cho nên các con của cụ đều được đưa sang Pháp để học. Lúc còn trẻ, Phạm Ngọc Thảo học tú tài ở Sài Gòn. Sau khi đỗ tú tài, ông không qua Pháp học mà ra Hà Nội học. Tốt nghiệp bằng kỹ sư công chánh vào năm 1942 và về làm việc tại Sài Gòn từ năm 1943. Ông tham gia cách mạng tháng 8 năm 1945 từ những ngày đầu. Khi mà thực dân Pháp bội ước quay trở lại xâm lược Việt Nam, Phạm Ngọc Thảo tuyên bố hủy bỏ quốc tịch Pháp và quyết định trở về Vĩnh Long để theo người anh hai để tham gia kháng chiến. Ông làm việc ở văn phòng Ủy ban kháng chiến hành chính Nam Bộ. Trên đường về quê, ông đã bị dân quân Việt Minh bắt 2 lần và suýt bị xử bắn do hiểu nhầm. Đến năm 1946, ông được cử đi học trường võ bị Trần Quốc Tuấn ở Sơn Tây. Sau khi tốt nghiệp khóa 1 của trường này, ông được điều về Phú Yên để nhận nhiệm vụ làm giao liên. Trong một lần, ông được giao nhiệm vụ đưa một cán bộ cao cấp về Nam Bộ để lãnh đạo kháng chiến ở xứ ủy Nam Bộ. Và không ngờ rằng, người cán bộ có vẻ ngoài gầy yếu này lại chính là Tổng bí thư Lê Duẩn sau này. Ông Lê Duẩn
là người có ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động tình báo của Phạm Ngọc Thảo sau này. Sau khi trở về Nam Bộ, ông được giao nhiệm vụ làm trưởng phòng mật vụ Ban quân sự Nam Bộ, tổ chức tình báo đầu tiên của cách mạng ở Nam Bộ, rồi được bổ nhiệm làm tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 410 quân khu 9. Đến những năm 1952, năm 1953, ông là sĩ quan tham mưu trong một số đơn vị chủ chốt của Việt Minh tại miền Tây Nam Phần. Sau Hiệp định Geneva, các cán bộ của Việt Minh, cả dân sự lẫn quân sự đều được tập kết ra Bắc. Cũng có nhiều cán bộ Việt Minh đã bí mật ở lại. Riêng trường hợp của Phạm Ngọc Thảo, chính ông Lê Duẩn đã chỉ thị cho ông Thảo không tập kết ra Bắc mà ở lại miền Nam để hình thành lực lượng thứ ba trong trường hợp Hiệp định Geneva không được đối phương thi hành. Phạm Ngọc Thảo với nhiệm vụ chiến lược là sẽ thâm nhập vào hàng ngũ cấp cao của chính quyền Sài Gòn để phục vụ cho mục tiêu thống nhất đất nước. Trong nhiệm vụ này, Phạm Ngọc Thảo được quyền tùy cơ ứng biến, hoạt động độc lập, tự do hành động, không bị bất cứ một chế định nào, không có trách nhiệm báo cáo bất cứ chuyện gì với bất kỳ ai và có quyền tự do báo cáo thông tin với bất cứ cấp trên nào mà ông Thảo cảm thấy là tin tưởng nhất. Vào thời kỳ này, quân Bình Xuyên gây rối khắp Nam Bộ. Chính quyền của Ngô Đình Diệm ra sức thu phục các giáo phái, kể cả các cá nhân từng tham gia Việt Minh trước đây, đều được cho phép quay về để hợp tác với quốc gia. Vì Phạm Ngọc Thảo không chịu ký tên vào giấy hồi chánh theo quy định của chế độ Việt Nam Cộng Hòa thời kỳ đó, đối với những người đã đi theo Việt Minh, bởi vì nếu không tập kết ra Bắc, cán bộ Việt Minh ở lại miền Nam thì bắt buộc phải ký vào giấy hồi chánh. Thời kỳ này, ông đã bị an ninh quân đội Việt Nam Cộng Hòa lùng bắt nhiều lần, nhưng ông đều trốn thoát được. Sau cùng, Phạm Ngọc Thảo trở về Vĩnh Long để dạy học. Vùng này thuộc giáo phận của giám mục Phêrô Ngô Đình Thục, là anh của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Cha Thục vốn có mối quan hệ quen biết với gia đình của Phạm Ngọc Thảo từ rất lâu. Giám mục Ngô Đình Thục rất quý mến ông Thảo và từng làm lễ rửa tội cho ông và coi ông như là con nuôi. Vì vậy, giám mục Ngô Đình Thục đã bảo lãnh cho Phạm Ngọc Thảo vào dạy học ở trường Nguyễn Trường Tộ. Sau này cũng chính giám mục Ngô Đình Thục đã giới thiệu Phạm Ngọc Thảo với cố vấn Ngô Đình Nhu để cho ông Thảo tham gia vào các công việc hành chánh nhà nước. Nhờ chính sách đã thực bài phong và khuyến khích những người theo kháng chiến cũ trở về với chính nghĩa quốc gia của chính quyền Ngô Đình Diệm, Phạm Ngọc Thảo đã khôn khéo công khai hết nguồn gốc của mình cho phía quốc gia biết, kể cả từng giữ chức tiểu đoàn trưởng cũ. Chỉ trừ một điều ông không bao giờ khai, đó là ông là đảng viên của Đảng Lao động Việt Nam. Đến năm 1956, ông được phép đưa vợ con ra Sài Gòn sinh sống, làm việc tại Ngân hàng Quốc gia, rồi được chuyển ngạch quân sự, mang hàm đại úy. Sau đó, đến tháng 10 năm 1956, ông đã gia nhập Đảng Cần Lao. Sau khi gia nhập Đảng Cần Lao, ông phụ trách tổ quân sự, giữ nhiệm vụ nghiên cứu chiến lược và chiến thuật quân sự, đồng thời huấn luyện quân sự cho các đảng viên Đảng Cần Lao. Tháng 1 năm 1957, Phạm Ngọc Thảo tham gia biên tập cho Nguyệt Sang Bách Khoa. Đây là một tạp chí của một nhóm trí thức Đảng Cần Lao. Thông qua các bài viết nói về các vấn đề chiến lược, chiến thuật, nghệ thuật chỉ huy, huấn luyện quân sự, ông đã lọt vào mắt xanh của gia đình họ Ngô. Năm 1957, ông được điều về làm việc tại phòng nghiên cứu chính trị của phủ tổng thống với hàm là thiếu tá. Lúc này do trùm mật vụ Trần Kim Tuyến làm chỉ huy. Từ đó, ông lần lượt giữ các chức vụ tỉnh đoàn trưởng Bảo an tỉnh Vĩnh Long, rồi tỉnh đoàn trưởng Bảo an tỉnh Bình Dương. Đến năm 1960, sau khi học một khóa chỉ huy và tham mưu ở trường Võ Bị Quốc gia Đà Lạt, sau khi tốt nghiệp, Phạm Ngọc Thảo được cử làm thanh tra khu trù mật. Đầu năm 1961, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã quyết định thăng ông lên loan trung tá và cử làm tỉnh trưởng tỉnh Kiến Hòa, tức là tỉnh Bến Tre ngày nay, để trắc nghiệm chương trình bình định mới bằng giải pháp chánh trị. Trước khi nhận nhiệm vụ làm tỉnh trưởng tỉnh Kiến Hòa, Phạm Ngọc Thảo đã đề nghị trực tiếp với Tổng thống Ngô Đình Diệm 3 yêu cầu. Một là ổn định tình hình ở Kiến Hòa không phải bằng bạo lực mà là chính trị, vì ông không thể hành động như những quân nhân võ biền khác. Hai là nếu bắt được Việt Cộng có đủ bằng chứng cho lập phiên tòa xét xử. Chính điều này đã giúp cho Phạm Ngọc Thảo trừng trị được bọn đầu hàng chỉ điểm ở phía cách mạng. Thứ ba là
tỉnh trưởng Kiến Hòa được đặt cách chỉ báo cáo trực tiếp với Tổng thống, không qua một ban, một bộ phận nào khác. Cuối cùng, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã chấp thuận cả ba yêu cầu đó. Khi trở về miền Tây làm tỉnh trưởng tỉnh Bến Tre một thời gian, Phạm Ngọc Thảo đã ký quyết định thả hơn 2.000 tù nhân chính trị đang bị giam giữ. Trong số đó có ông Võ Viết Thanh, sau này là Trung tướng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Với chính sách không sử dụng bạo lực của tỉnh trưởng Phạm Ngọc Thảo, điều này đã bật đèn xanh cho phong trào đồng khởi ở Bến Tre phát triển mạnh mẽ sau này. Trong thời gian được bổ nhiệm làm tỉnh trưởng tỉnh Kiến Hòa với bình phong bất lợi, nhưng mà lúc này Phạm Ngọc Thảo cũng đã cung cấp được nhiều tin tức, tài liệu liên quan đến các cuộc hành quân của Việt Nam Cộng Hòa trong tỉnh và trong quân khu, đã kịp thời ngăn chặn và hạn chế thiệt hại do các cuộc hành quân quy mô lớn của Việt Nam Cộng Hòa gây ra. Đặc biệt, trong thời gian ông làm tỉnh trưởng tỉnh Kiến Hòa, có lần ông đã bị lực lượng vũ trang Bến Tre ám sát hụt. Đó là vào ngày Quốc khánh Việt Nam Cộng Hòa 26 tháng 10 năm 1961. Có một cuộc meeting lớn biểu dương lực lượng tại quảng trường An Hội trước đình An Hội ngày nay. Hai học sinh của trường công lập Kiến Hòa, nay là trường Trung học phổ thông Nguyễn Đình Chiểu của thành phố Bến Tre, đã trà trộn vào nhóm những người đại diện đảng Cần Lao Nhân Vị để đứng gần lễ đài. Trái lựu đạn đầu tiên được ông Đặng Quốc Tuấn quăng về phía lễ đài, chỉ cách tỉnh trưởng tỉnh Kiến Hòa Phạm Ngọc Thảo khoảng 1 mét. Giữa bốn bề hỗn loạn và có tiếng la thất thanh, lựu đạn, lựu đạn. Trung tá Phạm Ngọc Thảo nhanh như chớp chộp lấy quả lựu đạn bóp chặt trong tay. Nhìn xung quanh, ông chỉ thấy nhiều học sinh và dân chúng nên ông đã giữ chặt luôn trái lựu đạn này. Trái lựu đạn thứ hai do ông Ngô Văn Thiều tung lên cách tỉnh trưởng Kiến Hòa gần 10 mét nhưng cũng không nổ. Những người xung quanh đã thoát tim. Vợ chồng tỉnh trưởng Kiến Hòa hú hồn, định thần nhìn kỹ thì hai quả lựu đạn đều đã bị lép. Cuối cùng, hai người ném lựu đạn đã bị bắt và bị tù đày. Sau này, sau ngày giải phóng, có người đã làm đến chức tỉnh ủy viên, bí thư tỉnh đoàn, giám đốc đài phát thanh và truyền hình tỉnh Bến Tre. Vào những năm 1988, năm 1989, bà Phạm Thị Nhiệm, phu nhân của cố đại tá Thảo định cư ở Mỹ có về thăm lại tỉnh Bến Tre và An Giang. Bà đã gặp lại Đặng Quốc Tuấn, người đã quăng lựu đạn ám sát ông Thảo năm xưa. Trong chuyến thăm tại dinh tỉnh trưởng Kiến Hòa, bà Phạm Thị Nhiệm hỏi thăm ông Tuấn, rồi báo ông Tuấn gửi cho bà một tấm ảnh khi còn là học sinh Kiến Hòa để mang về bên Mỹ treo cạnh ảnh của ông Phạm Ngọc Thảo để làm kỷ niệm. Quay trở lại câu chuyện của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo, đến cuối năm 1961, do bị nghi ngờ là nội tuyến của chính quyền cách mạng, đồng thời đã có nhiều đơn tố cáo nghi ngờ ông là cán bộ cộng sản nằm vùng, anh em ông Ngô Đình Diệm và Ngô Đình Nhu đã ngưng chức tỉnh trưởng tỉnh Kiến Hòa và cho Phạm Ngọc Thảo sang Hoa Kỳ để học một khóa về chỉ huy và tham mưu. Đến năm 1962, Phạm Ngọc Thảo được bổ nhiệm làm thanh tra ấp chiến lược trực thuộc phủ tổng thống. Đến tháng 9 năm 1963, ông trùm mật vụ Trần Kim Tuyến, lúc này là giám đốc Sở Nghiên cứu Chính trị, đã cùng Phạm Ngọc Thảo âm mưu làm một cuộc đảo chánh. Theo kế hoạch này, lực lượng đảo chánh sẽ vẫn giữ Ngô Đình Diệm làm tổng thống, chỉ buộc Ngô Đình Nhu ra nước ngoài. Tuy nhiên, kế hoạch bị lộ và để chấm dứt âm mưu đảo chánh này, ngày 6 tháng 9 năm 1963, Tổng thống Diệm đã cử Trần Kim Tuyến đi làm tổng lãnh sự tại Ai Cập. Riêng cố vấn Ngô Đình Nhu không tin Phạm Ngọc Thảo tham gia vào kế hoạch đảo chánh này. Thứ nhất, ông Nhu không tin ông Thảo phản bội. Thứ hai, ông Thảo không có quân trong tay. Thật ra lúc đó, Phạm Ngọc Thảo đã kêu gọi được một số đơn vị như là quân đoàn 3, quân đoàn 4, biệt động quân, bảo an, hậu thuẫn cho cuộc đảo chánh. Cuộc đảo chánh không thành, chủ yếu là do thành phần đảo chánh không phải là những người mà Mỹ có thể nắm được trong tay. Đến ngày 1 tháng 11 năm 1963, Hội đồng Quân nhân Cách mạng do tướng Dương Văn Minh đứng đầu được Mỹ hậu thuẫn đã đảo chánh và lật đổ được chính quyền của Ngô Đình Diệm. Trong vụ đảo chánh đó, Phạm Ngọc Thảo được phe đảo chánh giao nhiệm vụ đánh chiếm đài phát thanh. Sau đảo chánh, ông được thăng lên loan đại tá và làm tùy viên báo chí trong Hội đồng Quân nhân Cách mạng, sau đó được cử sang Mỹ để tu nghiệp. Đến tháng 10 năm 1964, khi mà Trần Thiện Khiêm được bổ nhiệm làm đại sứ Việt Nam Cộng Hòa tại Mỹ, Phạm Ngọc Thảo được cử làm tùy viên báo chí và quân sự của Đại sứ quán Việt Nam Cộng Hòa tại Mỹ. Trong thời gian này, ông đã đưa luôn
vợ con sang Mỹ định cư. Đến đầu năm 1965, Đại tá Phạm Ngọc Thảo bị gọi về nước vì chính quyền Sài Gòn đã nghi ngờ và muốn bắt ông. Tướng Nguyễn Khánh ra lệnh triệu hồi Phạm Ngọc Thảo trở về nước với ý đồ là sẽ bắt ông Thảo ngay tại sân bay Tân Sơn Nhất sau khi ông vừa đáp máy bay từ Mỹ về. Tuy nhiên, Phạm Ngọc Thảo đã rất khôn khéo và biết trước, cho nên đã đổi lịch trình bay vào phút chót, cho nên ông Thảo đã thoát được. Đến ngày 19 tháng 2 năm 1965, Phạm Ngọc Thảo cùng Thiếu tướng Lâm Văn Phát, Đại tá Bùi Dinh và Trung tá Lê Hoàng Thao đem quân và xe tăng đánh chiếm trại Lê Văn Duyệt và đài phát thanh Sài Gòn, bến Bạch Đằng và sân bay Tân Sơn Nhất. Tướng Nguyễn Khánh được Nguyễn Cao Kỳ cứu thoát bằng máy bay ra Vũng Tàu. Mục tiêu quan trọng hàng đầu là bắt sống tướng Nguyễn Khánh đã không thực hiện được. Đến ngày 20 tháng 2 năm 1965, Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Cao Kỳ và một số tướng lãnh được sự hậu thuẫn của người Mỹ đã tổ chức hội đồng các tướng lĩnh họp tại Biên Hòa. Các tướng đã cử Nguyễn Chánh Thi làm chỉ huy chống đậu chánh và ra lệnh cho Phạm Ngọc Thảo, Lâm Văn Phát và 13 sĩ quan khác phải trình diện trong vòng 24 giờ. Phạm Ngọc Thảo, Lâm Văn Phát, Lê Hoàng Thao đã bỏ trốn. Ngày 14 tháng 6 năm 1965, Ủy ban lãnh đạo quốc gia được thành lập do tướng Nguyễn Văn Thiệu làm chủ tịch, tướng Nguyễn Cao Kỳ làm chủ tịch Ủy ban Hành pháp Trung ương. Giai đoạn này, Phạm Ngọc Thảo được các giáo sứ ở Biên Hòa, Hố Nai, Thủ Đức ra sức bảo vệ. Đồng thời lúc này vị trí của ông đã khá bất lợi. Ông đã có thể rút về chiến khu, nhưng ông đã cương quyết ở lại. Ngoài ra, Đại sứ quán Mỹ cũng đề nghị cho ông ra nước ngoài định cư an toàn, nhưng mà Phạm Ngọc Thảo đã từ chối. Sau khi nhậm chức tổng thống, Nguyễn Văn Thiệu quyết định tìm bắt và tiêu diệt bằng được Phạm Ngọc Thảo để trừ hậu quả. Tướng Lâm Văn Phát lúc này đã ra trình diện và chỉ bị cách chức, nhưng mà đại tá Phạm Ngọc Thảo phải trốn nhiều nơi, cuối cùng phải trốn trong đan viện Phước Lý ở xã Vĩnh Thanh, Nhân Trạch, Biên Hòa. Lúc 3 giờ sáng ngày 16 tháng 7 năm 1965, khi ông vừa ra khỏi đan viện Phước Lý thì đã bị an ninh quân đội mai phục rồi bắt đưa về Tam Hiệp, Biên Hòa thủ tiêu. Tuy nhiên, đại tá Phạm Ngọc Thảo không chết mà chỉ bị ngất vì viên đạn bắn trúng càm. Khi tỉnh dậy, ông cố lết về một nhà thờ. Ông đã được Linh Mục Cường, cha tuyên úy của dòng nữ Tu Đa Minh, Tam Hiệp cứu chữa. Sau đó, ông chủ động xuân chuyển tới chỗ khác, đề phòng khi an ninh quân đội tới truy tìm. Nhưng cuối cùng, ông đã bị phát giác và đã bị an ninh quân đội bắt lại và đưa về Cục An ninh Quân đội tại đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, Sài Gòn. Tại đây, ông đã bị tra tấn đến chết vào rạng sáng ngày 17 tháng 7 năm 1965. Khi đó, ông mới 43 tuổi. Sau này thì có thêm nhiều cái tư liệu nói rằng đại tá Phạm Ngọc Thảo đã bị nha cảnh sát mai phục và bắn chết. Thì không biết tư liệu này nó có độ chính xác như thế nào. Nhưng mà trước mắt thì chúng ta cứ dựa vào những cái tư liệu lịch sử viết về đại tá Phạm Ngọc Thảo là ông đã bị đưa về Cục An ninh Quân đội tại đường Nguyễn Bỉnh Khiêm và tại đây ông đã bị tra tấn cho đến chết. Rồi sau những năm ấy, rất ít người biết Phạm Ngọc Thảo là một nhà tình báo của chính quyền cách mạng. Người ta chỉ biết ông là một sĩ quan có khả năng chính trị và ngoại giao. Sau ngày Việt Nam thống nhất đất nước, phải đến 12 năm sau, tức là vào năm 1987, nhà nước Việt Nam truy tặng ông là danh hiệu liệt sĩ với hàm là Đại tá Quân đội Nhân dân Việt Nam. Đến ngày 30 tháng 8 năm 1995, Đại tá Phạm Ngọc Thảo được truy phong danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Hiện nay, mộ của Đại tá Phạm Ngọc Thảo được đưa về an táng tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh trên đồi Lạc Cảnh. Và thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt trong Nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh. Nghĩa trang được xây dựng từ cuối năm 1977 tại phường Long Bình, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Nay nghĩa trang thuộc thành phố Thủ Đức, cặp bên xa lộ Sài Gòn Biên Hòa. Đây là nơi an nghỉ của hơn 14.000 anh hùng liệt sĩ trong suốt thời kỳ kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. Và trước mắt quý vị, đây chính là khu tượng đài trung tâm của Nghĩa trang, một nơi vô cùng trang nghiêm. Và nơi an nghỉ của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo nằm ở cánh bên phải của khu tượng đài, theo hướng nhìn từ xa lộ vào trong tượng đài. Ngôi mộ của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo nằm chung khu mộ với các vị lãnh đạo tiền bối nổi tiếng như là Dương Văn Dương, Thái Văn Lung, Trần Văn Đan, Quách Thị Trang và nhiều anh hùng liệt sĩ khác. Lúc nãy tôi có vào thắp nhang rồi. Bây giờ thì xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng vào khu mộ này để viếng mộ của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo.
Và bây giờ tôi đang đứng trước lối vào nơi an nghỉ của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo. Bây giờ mời tất cả quý vị chúng ta vào viếng mộ của cố đại tá. Ở phía trước có một cái bia đá ghi là Tổ quốc ghi công các anh hùng liệt sĩ. Lúc nãy tôi có vào đây để thắp hương rồi quý vị. Ngày nay thì mộ của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo nằm chung khu mộ với các cái vị tiền bối của cách mạng, chẳng hạn như là Nguyễn Đình Chính nè, Quách Thị Trang nè, Nguyễn Văn Trỗi nè, Trần Văn Đan nè, Dương Văn Dương, Thái Văn Lung quý vị. Đó, đây là mộ của anh Nguyễn Văn Trỗi. Hầu hết tên của các anh hùng liệt sĩ ở đây đều được đặt tên cho các con đường của Sài Gòn. Và trước mắt quý vị, đây chính là nơi an nghỉ của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo. Trên bia mộ không có để hình nha quý vị, chỉ ghi là sinh năm 1922, quê quán Mỹ Phước, Long Xuyên, đại tá Quân đội Nhân dân Việt Nam, hoạt động tình báo, bị địch sát hại 17 tháng 7 năm 1965 tại Sài Gòn. Mộ của đại tá Thảo nằm gần với mộ của anh Trần Văn Đan, cũng được phong là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân luôn. Kế bên là mộ của Nguyễn Văn Dung. Đó, trên mộ của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo tôi thấy có một cái bầu rượu nhỏ xíu và một cây sống đời. Không khí trong nghĩa trang rất là yên tĩnh và rất là trang nghiêm quý vị. Và khi được đứng trước mộ phần của một nhà tình báo chiến lược vô cùng vĩ đại như thế này, tôi có rất nhiều cảm xúc quý vị. Lần đầu tiên đứng trước nơi an nghỉ của anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Ngọc Thảo, một nhà tình báo chiến lược vĩ đại trong quân đội nhân dân Việt Nam. Và đây là nơi an nghỉ của Dương Văn Dương và Thái Văn Lung. Đây là những cái lãnh đạo tiền bối nha quý vị. Đó, bây giờ quay trở lại mộ của đại tá Phạm Ngọc Thảo nè quý vị. Ngày hôm nay gửi đến quý vị nơi an nghỉ của một nhà tình báo chiến lược rất là nổi tiếng luôn. Và đặc biệt là dân Kiến Hòa xưa, nay tức là Bến Tre, đều nhớ ơn đến cố đại tá Phạm Ngọc Thảo. Bây giờ sẽ tiến vào tham quan một vài nơi nữa quý vị, cho quý vị thấy được cái bối cảnh bố trí các ngôi mộ trong nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh. Các khu mộ liệt sĩ được bố trí theo từng quận, và trước mỗi cái nơi an nghỉ của các liệt sĩ thì đều có một cái bia đá ghi là Tổ quốc ghi công, và ở bên dưới là ghi cái tên của cái quận đó, chẳng hạn như là Tân Bình, Bình Tân, Tân Phú hoặc là thành phố Thủ Đức. Trong đây các ngôi mộ được xây theo kiểu là quay quần với nhau thành một cái bàn tròn quý vị, giống như là các ngôi mộ này được bố trí theo một cái vòng tròn, ở giữa thì có cây xanh. Rồi bây giờ chúng ta quay qua bên khu tượng đài, sau đó là chúng ta sẽ tìm hiểu một vài cái chi tiết còn lại của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo. Đại tá anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Ngọc Thảo được coi là một trong 4 nhà tình báo viên xuất sắc của quân đội nhân dân Việt Nam. 3 người còn lại chính là Phạm Xuân Ẩn, Vũ Ngọc Nhạ và Đặng Trần Đức. Nhiệm vụ của đại tá Thảo không đơn giản là đưa tin, mà là tác động đến sự thay đổi chế độ trong chính quyền của Sài Gòn. Với bức bình phong là một sĩ quan cấp cao trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa, đại tá Phạm Ngọc Thảo đã tác động, thậm chí trực tiếp đạo diễn và tham gia chỉ đạo các cái vụ đảo chánh, làm rung chuyển và gây mất ổn định trong chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trong những năm 1964, năm 1965. Thậm chí khi cả bị bắt và tra tấn cho đến chết, đại tá Phạm Ngọc Thảo vẫn không lộ tung tích của mình. Mãi đến sau này, khi ông được truy phong, người ta mới biết ông là tình báo viên chiến lược xuất sắc của quân đội nhân dân Việt Nam. Cuộc đời và nhiều hoạt động của đại tá Phạm Ngọc Thảo giống như một huyền thoại, đã khiến cho nhà văn Trần Bạch Đằng với bút danh là Nguyễn Trương Thiên Lý xây dựng thành công nhân vật thiếu tá Nguyễn Thành Luân trong bộ phim Ván bài lật ngửa. Và đây trước mắt quý vị chính là nơi an nghỉ của cố đại tá Phạm Ngọc Thảo. Ông chính là nguyên mẫu của nhân vật thiếu tá Nguyễn Thành Luân, nổi tiếng trên màn ảnh vào thập niên 1980. Đương thời, nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã từng nói, anh Phạm Ngọc Thảo đã nhận một nhiệm vụ đặc biệt, chưa từng có tiền lệ trong công tác cách mạng của chúng ta. Và để vinh danh cố đại tá Phạm Ngọc Thảo, ngày nay thì tên của ông được đặt cho một số con đường ở Tân Phú của thành phố Hồ Chí Minh, và ở Bình Phước và ở Bến Tre nha quý vị. Như vậy vừa rồi, tôi cùng với tất cả quý vị đã thăm được nơi an nghỉ của cố đại tá tình báo anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Ngọc Thảo. Ông là một nhà tình báo chiến lược vĩ đại trong quân đội nhân dân Việt Nam.
và những cái tư liệu liên quan đến cuộc đời đầy huyền thoại của cố đại tá. Tuy không được đầy đủ và trọn vẹn, bởi vì cuộc đời của một nhà tình báo thì luôn có nhiều bí ẩn, và cho đến ngày nay báo chí trong nước cũng như nước ngoài vẫn chưa có thể nào giải mật hết. Đến đây thì xin phép được tạm dừng video này và xin hẹn gặp lại tất cả quý vị ở một câu chuyện tiếp theo.